Xin chào mọi người, mình là Elin Nhung. Video này mọi người hãy cùng nhà mình đi khám phá thành phố Bắc Kinh, thủ đô của Trung Quốc nhé. Mình sẽ chỉ dẫn cho mọi người cách mua vé tàu điện ngầm và đi khám phá đàm tế thiên đàn cũng như thưởng thức nhiều món ẩm thực đặc trưng của Trung Hoa nha. Nhà mình xuất phát từ thành phố Munich và bay thẳng chuyến bay đến thành phố Bắc Kinh của Trung Quốc. Thời gian bay là khoảng độ 10 tiếng và giữa Munich và Bắc Kinh là cách nhau 7.750 cây số. Nhà mình vừa hạ cánh ở sân bay Bắc Kinh và đã vào luôn quán này ăn để lấy sức cho đỡ mệt. Nhà mình có đặt 2 bát mì, một bát mì thịt lợn và một bát mì lòng bò cay Tứ Xuyên. Đây là bát mì thịt lợn có giá 28 tệ này. À mà cái ngăn ở dưới bàn này có cả đũa này, giấy ăn luôn nha mọi người. Mình cứ đi tìm mãi cuối cùng hóa ra nó ở đây. Suất mì lòng bò cay Tứ Xuyên này có giá 34 tệ, tức là khoảng 123.000 đồng. Một bát mì như này thì có lòng bò này, rau chua và rau thơm. Sợi mì của cả hai bát này thì mình thấy là đều dai và ngon. Suất mì này sẽ có vẻ là trông sẽ cay. Ôi cay nha, cay quá. Mời cả nhà nha. Nước của cái mì lòng bò này mình ăn thấy cay quá mọi người ạ. Chắc là cái vị cay của ớt Tứ Xuyên ấy, nên là ăn xong cái hậu vị nó rất là cay, xong lại còn cảm giác hơi tê tê lưỡi nữa. Mình thực ra là ăn cay cũng khá là giỏi, nhưng mà mình lại không cảm thấy thích cái vị cay của cái ớt Tứ Xuyên này cho lắm. Sau khi ăn xong thì nhà mình đi tàu điện ngầm để về khách sạn. Để về được đến khách sạn thì mình cần đi 2 chuyến tàu, một chuyến Capital Airport Express, xong sau đó đổi sang đi tàu điện ngầm trong thành phố. Giá vé để đi được về đến khách sạn của mình thì là khoảng 28 tệ. Trên tàu bao giờ cũng có những cái bảng mà ghi bến tiếp theo là bến nào và phiên âm ra tiếng Latin, nên mọi người không phải lo nha. Sau khi về khách sạn để vali và nghỉ ngơi một chút thì bây giờ nhà mình đang đi dạo khu phố quanh khách sạn. Nhà mình thuê khách sạn ở khu phố Đông Si này mình thấy khá là tiện. Mọi địa điểm đi đến thì hầu như là chỉ cách khoảng 10 đến 15 phút. Mình thấy ở đây có cửa hàng bán bánh bao nha mọi người. Chắc bây giờ mình sẽ mua một vài cái để ăn thử nha. Sang đây mà muốn đặt gì thì mình cứ phải ra chụp ảnh, xong sau đó cho Google Translate dịch thì mới biết là đấy là những món gì hoặc là hương vị gì. Xì xì. Cái cuối cùng người ta chỉ là chỉ có cái này. Một cái bánh bao thì là có giá 3 tệ, tức là khoảng 11.000 đồng một cái. Nhà mình cuối cùng gọi 3 cái bánh bao, một cái nhân thịt lợn, một cái nhân xá xíu và một cái nhân rau chua gì đấy mọi người ạ. Nói chung là vỏ bánh thì ăn giống như bánh ở Việt Nam mình, nhưng mà nhân thì ăn có vị khác. Nói chung ăn cũng ok, mọi người sang đây thì nhớ ăn thử xem sao nha. Mình vừa mua 2 cốc trà sữa Cha Panda rất là nổi tiếng ở thành phố Bắc Kinh. Còn đây là menu của quán nha mọi người. Một cốc trà sữa như nhà mình vừa gọi thì có giá 16 tệ, tức là khoảng 58.000 đồng. Mình thấy trà sữa trân châu ở bên này rất là hiếm. Hầu như là các cửa hàng họ chỉ bán trà sữa không, hoặc là nếu mà có topping thì là những cái hạt gì như ví dụ như gạo lứt hoặc là thạch gì đấy thôi. Tiếp đến thì nhà mình sẽ vào quán này để ăn sáng.
Vì mình không biết tiếng Trung nên là cũng không biết là quán ăn này tên là gì và hai cái suất mì này là mì gì luôn. Nhưng mà đi qua thấy nó hay hay nên là cũng vào ăn thử xem sao. Đây có thịt này. Đây là toàn thịt bò thôi. Thịt bò, thịt này và mì giống như kiểu mì udon đây. Chắc không cay đâu, đách cả. Rồi, đây suất này là 22 này, traditional là nude nhé. Có thịt lợn, hầu như là thịt lợn với cả thêm nấm và rau này kia. Đấy, mì trông rất ngon. Còn bên này chúng ta sẽ có mì bò. Mì bò này là suất này 32, cũng có gia vị cũng nấm như thế này nhưng mà là thịt bò có gân. Hai suất mì này mình đều thấy ăn ngon nha mọi người. Sợi mì thì giống như kiểu sợi mì udon nhưng mà nhỏ hơn và dai dai và dẻo dẻo. Còn nước sốt thì là nó sền sệt và không hề bị cay nha. Bình thường mình cũng rất thích ăn cay lắm nhưng mà kể từ sau khi ăn cái suất mì ngày hôm qua ở sân bay thì thôi đi Trung Quốc không dám gọi ăn cay luôn. Không gian quán thì mình thấy cũng sạch sẽ và rộng rãi. Không cay đúng không? Còn đây là một suất chân giò, chắc là được ninh trong nước soya. Giá 40 tệ. Sau khi ăn xong thì nhà mình bây giờ sẽ đi bộ ra bến tàu điện ngầm để đi đến bến Thiên Đàn nha. Nhà mình đi tầm này là vào khoảng cuối tháng 3 nên là thời tiết vẫn hơi lạnh nha mọi người. Nhiệt độ thì dao động khoảng từ 8 đến khoảng 19-20 độ. Đây là bến tàu điện ngầm Đông Si. Ở đây thì vừa có thể đi được tàu số 5 và tàu số 6. Trước khi đi đến một địa điểm nào đó thì hầu như mình sẽ đều mở app Metroman ra để tra xem là đi bến từ khách sạn nhà mình đến cái bến đấy thì là phải đi đường tàu nào, đi bao nhiêu bến và đi hướng nào. Ok, bây giờ nhà mình sẽ mua vé để đi tàu điện ngầm nha mọi người. Bắt đầu chỗ này là nó là tiếng Trung thì mình bấm vào dưới này thì sẽ là English. Thế bây giờ nhà mình muốn đi tàu số 5 thì mình bấm trên này, có rất nhiều các loại tàu số, các số khác nhau nhé. Số 5 này. Đấy, bây giờ nhà mình đang đứng ở cái bến màu hồng này và nhà mình muốn đến bến tên là đây, Temple of Heaven, Eastgate. Đấy, bấm vào đây. Đấy, 3 tệ một người một lượt. Mình mua 2 người lớn nha, là 6 tệ. Thế xong thì muốn trả tiền thì mình bấm vào Next. Đó, nếu mà mọi người muốn trả tiền mặt thì bấm vào đây. Muốn trả theo WeChat, Alipay thì bấm vào đây, hoặc Visa bấm vào đây nha mọi người. Nhà mình trả theo WeChat thì bấm vào đây thôi. Ok, thế xong thì họ sẽ in vé ra là xong mọi người ạ. Đây, nhà mình vừa mua xong thì ticket nó sẽ ra theo cái kiểu cạc như này mọi người ạ. Đi vào đấy thì mình dí cái cạc phía trên thôi. Còn đến lúc đi ra thì mình nhét cạc vào thì trả lại cái cạc này là xong một lượt đi nha. Ok. Ok, bây giờ nhà mình sẽ đi qua đây nha mọi người. Đây, mình dí lên trên này này. Đấy, cửa sẽ mở ra. Xong sau khi vào trong thì mọi người cứ đi theo mấy cái bảng chỉ dẫn này là sẽ đến được đường tàu mình muốn nha. Để đi được đến Thiên Đàn thì mọi người đi ra cổng A như bảng chỉ dẫn này chỉ nhé. Bến này là nhà mình đang ở Temple of Heaven Eastgate Station. Thì đi ra thì mọi người nhét cái cạc này vào cái chỗ này nhé. Đây, mọi người nhét cạc vào đây nha. Ok, bây giờ mình ra cổng A đây. Mọi người nhìn xem trước khi vào đường ra tàu điện ngầm là chỗ nào cũng có kiểm tra an ninh như này đấy.
Vẫn là mùa lạnh nên là bến ga tàu điện ngầm nào họ cũng chắn mấy cái tấm như này để cho đỡ gió. Mới ra ngoài đã có người quảng cáo để đi chụp hình với cả make up theo kiểu Trung Hoa này mọi người. Nhà mình đã đến được Thiên Đàn. Bây giờ thì nhà mình sẽ xếp hàng để mua vé vào cổng nha. Mọi người cũng có thể mua vé online hoặc là đến đây để mua vé trực tiếp ở quầy này cũng được. Một cái vé như này là giá sẽ là 28 tệ. Nhà mình đi vào mùa thấp điểm, tức là từ tháng 11 đến tháng 3 hàng năm thì vé sẽ rẻ hơn là đi vào mùa cao điểm nha. Bình thường vé mùa cao điểm thì sẽ là 34 tệ. Vé 28 tệ mà mình vừa bảo là đã bao gồm vào hết tất cả các địa điểm trong khu này rồi. Giờ mở cửa của Thiên Đàn này là từ 8 giờ đến 16 giờ 30. Vào những mùa cao điểm thì họ còn mở đến tận 17 giờ 30. Và từ thứ 3 đến Chủ nhật hàng tuần, đóng cửa vào thứ 2. Để đi bộ được đến Thiên Đàn thì mọi người cứ đi dọc theo con đường dài này thì sẽ đến được. Ban đầu thì mình tưởng không đông nhưng mà đến đây thì bắt đầu thấy đông rồi nha mọi người. Gió quá mọi người ạ. Và đông nữa. Nhà mình đang đi lúc mà mùa đi du lịch thấp điểm của bên Trung Quốc nhưng mà vẫn rất đông. Chứng tỏ là mùa cao điểm sẽ còn rất đông nữa. Giữa lòng Bắc Kinh náo nhiệt, nơi những tòa cao ốc chen nhau vươn lên bầu trời, vẫn có một không gian thanh tĩnh, trầm mặc như một lời nhắc về quá khứ huy hoàng của Trung Hoa cổ đại. Đó là Thiên Đàn, Temple of Heaven, một trong những công trình tôn giáo và kiến trúc đặc biệt nhất thế giới. Thiên Đàn nằm ở phía nam trung tâm thủ đô Bắc Kinh, thuộc quận Đông Thành. Toàn bộ khu vực Thiên Đàn được bao quanh bởi một công viên rộng lớn, như một ốc đảo xanh giữa lòng đô thị hiện đại. Dù nằm ngay trong nội đô Bắc Kinh, nơi đây vẫn giữ được không gian thanh bình, đầy chất thiền, khác biệt hoàn toàn với nhịp sống sôi động bên ngoài. Thiên Đàn được xây dựng vào đầu thế kỷ 15 dưới triều đại nhà Minh và sau đó tiếp tục được sử dụng bởi các hoàng đế nhà Thanh. Nơi đây không phải là một ngôi đền thông thường mà là nơi các vị hoàng đế đến để cầu nguyện cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, bởi theo quan niệm xưa, hoàng đế là thiên tử, con trời, người duy nhất có thể giao tiếp với thiên mệnh. Toàn bộ quần thể Thiên Đàn rộng hơn 270 ha, thậm chí còn lớn hơn cả Tử Cấm Thành. Mỗi chi tiết trong kiến trúc nơi đây đều chứa đựng biểu tượng. Hình tròn tượng trưng cho trời, hình vuông tượng trưng cho đất, màu xanh lam là màu của bầu trời. Sự hài hòa và đối xứng trong từng thiết kế tạo nên cảm giác trang nghiêm mà thanh thoát. Một trong những công trình nổi bật nhất tại đây là Điện Kỳ Niên. Đây là tòa nhà hình tròn, mái lợp ngói men xanh, đứng uy nghi trên 3 tầng nền đá cẩm thạch trắng. Tòa điện không dùng một chiếc đinh nào để xây dựng, hoàn toàn dựa vào kết cấu gỗ truyền thống, thế nhưng vẫn vững chãi qua hàng trăm năm.
Bây giờ nhà mình sẽ lại đi quay lại để đi ra ngoài nha. Một trong những điểm đặc biệt khiến thiên đàn trở nên gần gũi và sống động chính là hành lang dài, hay còn gọi là trường lang. Đây là một hành lang mái che bằng gỗ, kéo dài hàng trăm mét, nối liền các công trình chính trong khu đền. Ngày xưa, hành lang này được dùng làm lối đi cho các nghi lễ long trọng của hoàng đế. Ngày nay, trường lang mang lại một vẻ đẹp rất khác, gần gũi, bình dị. Mỗi sáng, nơi đây trở thành không gian sinh hoạt cộng đồng của người dân Bắc Kinh. Nhà mình vừa đi tàu điện ngầm đến khu phố cổ Quanmen Street, hay còn được gọi là phố cổ Tiền Môn. Nhà mình đang đi bộ trên một phố song song với phố cổ Tiền Môn. Mình thấy phố này thì có nhiều quán ăn bình dân hơn phố cổ Tiền Môn mọi người ạ. Mọi người có nghe thấy không? Nói chung là mình thấy là đi bộ trên phố bên này, chỗ nào cũng có cái loa phát ra tiếng rất là to luôn ý. Phố cổ đúng không? Bây giờ mình sẽ rẽ sang phải này để đi vào cái phố cổ Tiền Môn chính nha. Cách không xa thiên đàn và quảng trường Thiên An Môn là một con phố mang đậm hơi thở của Bắc Kinh xưa, đó chính là phố cổ Tiền Môn. Tiền Môn từng là cổng thành phía nam của Bắc Kinh cổ, được xây dựng từ thời nhà Minh. Ngày nay, khu vực quanh Tiền Môn đã trở thành một tuyến phố đi bộ nhộn nhịp, là nơi giao thoa giữa lịch sử và hiện đại. Hai bên đường là những ngôi nhà cổ mang phong cách kiến trúc truyền thống Trung Hoa, xen lẫn với những cửa hiệu được phục dựng theo dáng dấp của thế kỷ trước. Và đây là quán vịt quay Bắc Kinh mà nhà mình định đi đến ăn mọi người ạ. Nhắc đến ẩm thực Bắc Kinh, chắc chắn không thể bỏ qua món vịt quay Bắc Kinh, một biểu tượng ẩm thực trứ danh đã nổi tiếng khắp thế giới. Và nếu muốn thưởng thức món ăn này đúng chuẩn hoàng gia xưa thì không nơi nào xứng đáng hơn Toàn Tụ Đức. Toàn Tụ Đức được thành lập vào năm 1864 dưới thời nhà Thanh. Ban đầu đó chỉ là một tiệm ăn nhỏ trong khu phố Tiền Môn, nhưng nhờ công thức quay vịt đặc biệt cùng tay nghề điêu luyện, quán nhanh chóng nổi tiếng khắp kinh thành. Mình thấy quán có 2 tầng khá là rộng rãi mọi người ạ. Trải qua hơn 160 năm, Toàn Tụ Đức không chỉ giữ được danh tiếng trong nước mà còn đưa vịt quay Bắc Kinh vươn ra thế giới. Đây là quyển menu của quán này. Ok, nhà mình đã đặt một suất này mọi người ạ. Đây, suất này. Nhà mình đặt một menu 398 tệ, tức là khoảng 1.438.000 cho cả một con vịt quay mọi người ạ. Và nhanh như một cơn gió, sau khi nhà mình vừa gọi vịt quay xong thì một đầu bếp đã mang ngay một con vịt quay này ra. Mỗi con vịt quay Bắc Kinh được thái thành hơn 100 lát, sao cho mỗi một miếng đều có đủ lớp da giòn, lớp mỡ mỏng tan và phần thịt mềm ngọt bên dưới. Lát nào lát đấy đều xếp ngay ngắn, đều đặn như vẽ, không chỉ ngon mà còn đẹp mắt. Đây là set vịt quay Bắc Kinh của nhà mình. Một đĩa thì sẽ được xếp thành bông hoa, một đĩa xếp bình thường và một đĩa được đặt trên những cái miếng bánh giòn tan, kèm theo bánh thịt cuốn và rau và nước tương.
ăn nha. Ok, bây giờ mình ăn thử. Ok, ok thì con uống đi nhé. Dạ, đây. Da giòn, thịt vịt vẫn còn ấm, ngọt, ngon mọi người ạ. Khi đưa vào miệng, bạn sẽ cảm nhận được lớp da giòn tan, mỡ gần như tan chảy, không hề ngấy, quyện cùng nước chấm tương đậu đặc trưng, vị ngọt nhẹ, béo béo. Trong cái suất này còn có thêm cả canh nha mọi người. Đây, canh với cả nấm, với cả rau cải và đậu phụ. Ok, bây giờ mình sẽ cuốn thử một suất này xem sao nha. Cuốn thử một cái nha. Cho thịt vịt vào này. Đây. Đấy. Thịt vịt vào. Cho thêm một chút dưa chuột. Một chút cải chua. Và một chút rau này và một chút hành. Đó, đây là xong này. Bây giờ mình cuộn vào thôi. Gói trong chiếc bánh tráng mỏng, ăn kèm hành lá và dưa leo, món ăn đạt đến sự cân bằng tuyệt vời giữa hương, sắc, vị. Nếu mà mọi người chỉ đi 2 người lớn 1 trẻ con như nhà mình thì mình khuyên mọi người nên đặt nửa con vịt thôi, vì cuối cùng là nhà mình gọi 1 con vịt hơi bị nhiều quá. Ở dưới này mọi người còn có thể nhìn thấy gian bếp của quán. Vịt ở đây được quay bằng củi hoa quả, tạo nên một lớp da giòn rụm, thịt mềm ngọt và thơm lừng. Một món ăn từng dành riêng cho hoàng đế, giờ đây trở thành trải nghiệm không thể thiếu với bất kỳ ai đặt chân đến Bắc Kinh. Sau khi ăn xong thì nhà mình lại đi dạo tiếp phố cổ Tiền Môn để thử thêm một vài món khác nha. Khi màn đêm buông xuống, phố cổ Tiền Môn khoác lên mình một vẻ đẹp rất khác, vừa lung linh rực rỡ, vừa hoài cổ lắng đọng. Ánh đèn vàng hắt lên những bức tường gạch xám, những mái ngói cong cong phản chiếu ánh sáng như trong tranh thủy mặc. Dòng người vẫn tấp nập qua lại nhưng không vội vã. Những quán ăn sáng đèn rực rỡ, hương thơm từ món vịt quay, bánh bao, kẹo hồ lô lan tỏa trong gió đêm. Tiếng leng keng của chiếc tàu điện cổ chậm rãi chạy qua như đưa người ta trở lại Bắc Kinh của hàng trăm năm trước. Nhà mình đi qua cửa hàng này thấy món bánh này hay hay này, nên bây giờ mình sẽ ăn thử một cái nha. Mình có dùng Google Translate để dịch thì là nó dịch ra tiếng Anh là Osman Toast Cake, nên mình cũng chưa hình dung ra được là bánh này như nào mọi người ạ. Đây là một cái bánh mình vừa mua ở cái cửa hàng này xong. Dịch ở trên mạng thì là một miếng bánh Osmatus gì đấy. Nên cũng không rõ là bánh gì mọi người nhé. Nó là 15 tệ nhé. Ôi, nó rất là dẻo mọi người ạ. Yeah. Bây giờ mình sẽ thử một miếng nha. Đây, mời cả nhà nhé. Bánh này được làm từ gạo nếp mọi người ạ. Gạo nếp nhạt nhạt, không có vị gì lắm. Phía trên này thì có một chút nước đường hơi ngọt ngọt. Bánh này nói chung mình thấy ăn cũng bình thường mọi người ạ. Nó có vị mềm, dẻo, ngọt nhẹ thôi và có một chút vị của mật ong.
Bây giờ nhà mình sẽ ăn thử kem matcha của quán kem này mọi người ạ. Nhà mình vừa gọi một cái kem matcha ở cửa hàng này nhé mọi người. Cửa hàng này rất là nổi tiếng. Mọi người nhìn xem người xếp hàng rất là dài. Đây là buổi tối rồi nhé, còn ban ngày còn dài hơn nữa cơ. Ok, bây giờ mình sẽ thử nhá. Kem rất là đậm vị trà xanh luôn. Ngon mọi người ạ. Ngoài kem matcha thì quán còn bán thêm rất nhiều các loại đồ uống khác nữa. Mọi người ơi, mình đã tìm được quán trà sữa Mitsui của Trung Quốc. Bây giờ mình sẽ vào mua thử một cốc trà sữa trân châu để xem nó có khác gì ở Việt Nam mình không nhé. Vậy là chúng ta vừa cùng nhau khám phá một Bắc Kinh rất khác, nơi lịch sử hòa quyện với nhịp sống hiện đại, từ thiên đàn tĩnh lặng đến phố cổ Tiền Môn rực rỡ về đêm và hương vị khó quên của món vịt quay trứ danh. Nếu mọi người thấy hành trình này thú vị, đừng quên ấn like, để lại bình luận và đăng ký kênh để cùng mình tiếp tục khám phá những góc nhỏ tuyệt đẹp khắp thế giới. Cảm ơn mọi người đã đồng hành và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.